Nếu hôm nay là ngày cuối cùng trong cuộc đời bạn, bạn sẽ làm gì? Đừng vội trả lời, vì có lẽ bạn chưa bao giờ nghĩ đến điều đó. Chúng ta lao vào cuộc sống như thể ngày mai sẽ không bao giờ đến. Nhưng bạn có tự hỏi, mình đang sống vì điều gì? Tiền bạc, danh vọng, hay chỉ là để tồn tại? Hãy cùng tôi đi qua những câu chuyện, những bài học có thể khiến bạn thay đổi cách nhìn về cuộc sống. Và biết đâu, bạn sẽ tìm được câu trả lời cho chính mình. Đời người, rốt cuộc sống vì điều gì? Câu chuyện 1. Người họa sĩ và bức tranh dang dở. Ngày xưa, có một người họa sĩ tài ba. Cả cuộc đời ông dành để sáng tạo ra những bức tranh tuyệt đẹp, được mọi người ca ngợi là kiệt tác. Nhưng với ông, có một bức tranh mà ông luôn ấp ủ, một tác phẩm mà ông tin sẽ là đỉnh cao của đời mình. Bức tranh ấy là tất cả khát vọng, ước mơ và nỗ lực của ông. Nhưng ngày này qua ngày khác, năm này qua năm khác, ông luôn cảm thấy nó chưa hoàn thiện. Cần thêm một chút chi tiết nữa, ông tự nhủ, chỉ một nét cọ nữa thôi. Rồi một ngày, khi ông đang ngồi bên giá vẽ, tay cầm cây cọ, thì trái tim ông đột ngột ngừng đập. Người ta tìm thấy ông trong tư thế đó, bên cạnh bức tranh dang dở. Người ta trầm trồ, ca ngợi, tiếc nuối, nhưng họ không hiểu rằng cả đời ông đã bỏ lỡ bao điều quý giá để theo đuổi sự hoàn hảo trong bức tranh ấy. Chúng ta cũng giống như người họa sĩ này, phải không? Luôn nghĩ rằng mình còn thời gian, còn cơ hội để hoàn thành bức tranh cuộc đời. Nhưng đôi khi, bức tranh ấy không cần phải hoàn hảo. Điều quý giá hơn chính là cách chúng ta sống và cảm nhận từng khoảnh khắc khi vẽ nó. Vậy bạn thì sao? Bạn có đang mải mê theo đuổi một bức tranh hoàn hảo mà quên đi giá trị của chính hành trình đó? Đừng để bức tranh của bạn chỉ còn là sự tiếc nuối. Câu chuyện 2. Người đi tìm dòng suối bất tử. Ngày xưa, ở một vương quốc xa xôi, có một chàng trai luôn sợ hãi trước sự vô thường của cuộc sống. Anh không muốn già đi, không muốn phải đối diện với cái chết. Một ngày nọ, anh nghe nói rằng ở một nơi rất xa, có một dòng suối bất tử, ai uống nước từ đó sẽ sống mãi mãi, không bao giờ chết. Anh quyết định từ bỏ mọi thứ để lên đường tìm kiếm dòng suối ấy. Cuộc hành trình kéo dài qua bao nhiêu năm tháng. Anh vượt qua những sa mạc khô cằn, những khu rừng rậm rạp, những ngọn núi hiểm trở. Mỗi lần tưởng chừng như đã đến đích, dòng suối lại xa hơn. Cuối cùng, anh cũng tìm thấy dòng suối trong truyền thuyết, nằm ở một nơi hẻo lánh giữa thiên nhiên hùng vĩ. Nhưng khi cúi xuống định uống, anh nhìn thấy bóng mình phản chiếu dưới dòng nước. Đó không còn là một chàng trai trẻ đầy sức sống ngày nào, mà là một ông lão với mái tóc bạc phơ và đôi mắt mệt mỏi. Anh chợt nhận ra rằng, trong khi mải mê tìm kiếm sự bất tử, anh đã đánh mất toàn bộ thời gian quý giá của cuộc đời. Gia đình, bạn bè, những niềm vui nhỏ bé trong cuộc sống tất cả đã trôi qua, và giờ chỉ còn lại một mình anh cùng sự cô độc. Có những thứ chúng ta khao khát cả đời, nghĩ rằng đó là cứu cánh, là ý nghĩa lớn lao. Nhưng liệu có đáng không, nếu để đạt được chúng ta phải đánh đổi chính cuộc sống đang diễn ra? Thay vì mải mê đi tìm sự bất tử, hãy sống trọn vẹn với hiện tại, nơi mà từng giây phút bạn có chính là điều bất tử nhất. Hạnh phúc là gì? Đó có phải là một điểm đến? Hay chỉ là những khoảnh khắc thoáng qua trong cuộc sống? Khi còn trẻ, ta thường nghĩ hạnh phúc là những điều lớn lao, một căn nhà rộng lớn, một chiếc xe sang trọng, hay sự ngưỡng mộ từ người khác. Ta cố gắng hết sức để đạt được những thứ ấy, tin rằng chúng sẽ làm ta mãn nguyện. Nhưng đến khi đạt được, niềm vui thường chẳng kéo dài. Tại sao vậy? Hạnh phúc không đến từ những gì ta sở hữu, mà đến từ cách ta cảm nhận. Có người ngồi trên chiếc ghế nhựa nhỏ, ăn một bữa cơm đơn sơ cùng gia đình, nhưng lại cảm thấy mãn nguyện hơn bất kỳ ông vua nào ngồi trên ngai vàng. Một nhà hiền triết từng nói, hạnh phúc không phải là đích đến, mà là hành trình. Nó không nằm ở nơi ta sẽ đến, mà ở cách ta đi qua từng bước trong cuộc đời. Hạnh phúc thực sự đến từ tình yêu thương và kết nối. Những khoảnh khắc bạn được ở bên những người yêu thương, dù chỉ là cùng nhau chia sẻ một câu chuyện cười hay lặng lẽ ngồi bên nhau, đều là hạnh phúc. Sự bình yên trong tâm hồn, khi bạn không còn chạy theo những áp lực bên ngoài, mà biết hài lòng với những gì mình có. Ý nghĩa trong những việc mình làm, khi bạn cảm thấy công việc hay hành động của mình mang lại giá trị,
dù chỉ là giúp đỡ một ai đó hoặc làm điều gì đó bạn đam mê. Thực tế, hạnh phúc không phải là một trạng thái kéo dài mãi mãi. Nó là những khoảnh khắc nhỏ nằm ngay trong tầm tay của chúng ta. Vấn đề là chúng ta có đủ tỉnh táo để nhận ra hay không? Hạnh phúc không phải là thứ bạn phải tìm kiếm ở đâu xa. Nó nằm ngay trong cách bạn sống mỗi ngày, trong từng ánh mắt, nụ cười và những điều nhỏ nhặt mà bạn đôi khi bỏ qua. Câu chuyện 3. Người phụ nữ và chiếc vali nặng trĩu. Có một người phụ nữ sống trong một ngôi làng nhỏ. Cả cuộc đời chị là những chuỗi ngày bận rộn, vất vả, gom góp từng chút một để chuẩn bị cho tương lai. Chị tiết kiệm, làm việc không ngừng nghỉ và luôn lo lắng cho ngày mai. Một ngày kia, chị được trao một cơ hội đặc biệt, thực hiện một chuyến hành trình đến một nơi được gọi là vùng đất hạnh phúc. Trước khi đi, chị quyết định mang theo tất cả những gì quan trọng nhất với mình, đóng gói mọi thứ vào một chiếc vali lớn. Cuộc hành trình bắt đầu, nhưng đường đi không hề dễ dàng. Con đường càng lúc càng dốc và chiếc vali ngày càng nặng trĩu. Chị bắt đầu cảm thấy mệt mỏi, nhưng lại không nỡ bỏ lại bất kỳ thứ gì. Trên đường, chị gặp một người đàn ông lớn tuổi, tóc bạc phơ, đang ngồi bên vệ đường. Ông nhìn chị và hỏi: "Cô đang mang gì mà nặng thế?" "Đây là tất cả những gì tôi dành dụm suốt cuộc đời. Tôi không thể để mất chúng." Ông lão cười nhẹ. "Nhưng cô có thấy không, chiếc vali đó đang cản bước cô. Vùng đất hạnh phúc mà cô muốn đến, liệu có chỗ cho những thứ này không?" Chị bối rối, nhưng rồi, trước sự mệt mỏi không thể chịu nổi, chị quyết định mở vali ra và xem xét lại. Chị nhận ra, nhiều món đồ không còn giá trị. Chúng chỉ là những ký ức cũ, những gánh nặng mà chị vô tình mang theo. Sau một hồi đắn đo, chị quyết định bỏ lại những món đồ không cần thiết, chỉ giữ lại vài thứ thật sự quan trọng, một bức ảnh gia đình và một chiếc áo ấm. Câu chuyện này giống như cuộc đời của mỗi chúng ta. Chiếc vali chính là tâm hồn, là những ký ức, tham vọng và cả nỗi lo âu mà chúng ta mang theo. Có những thứ ta cứ mãi giữ chặt, dù chúng không còn ý nghĩa, chỉ khiến hành trình thêm nặng nề. Vậy nên, thay vì ôm trọn tất cả, hãy học cách buông bỏ. Hạnh phúc thật sự không nằm ở việc sở hữu mọi thứ, mà là giữ lại những điều thực sự có giá trị. Bạn có đang mang theo những chiếc vali nặng trĩu không? Đôi khi, buông bỏ không phải là mất mát, mà chính là sự giải thoát để bước về phía hạnh phúc. Câu chuyện 4. Người thợ rèn và thanh kiếm. Ngày xưa, ở một ngôi làng nhỏ, có một người thợ rèn nổi tiếng với kỹ năng chế tác vũ khí. Ông được mệnh danh là bậc thầy của thép vì khả năng tạo ra những thanh kiếm sắc bén tuyệt vời. Mỗi thanh kiếm ông làm ra đều là một kiệt tác, nhưng điều ít người biết là phía sau mỗi thanh kiếm ấy là một câu chuyện về sự hy sinh, về quá trình tôi luyện gian khổ. Một ngày, một người khách quý đến gặp ông, mang theo một yêu cầu đặc biệt. Người khách này muốn có một thanh kiếm có thể chặt đứt mọi thứ, không gì có thể cản được. Ông thợ rèn nhận lời và bắt tay vào công việc. Nhưng điều đáng nói là mỗi thanh kiếm của ông đều phải trải qua quá trình rất khắt khe, từ việc lựa chọn nguyên liệu, nung chảy, tôi luyện, mài giũa và cuối cùng là thử nghiệm. Trong suốt quá trình này, người thợ rèn không chỉ sử dụng kỹ năng mà còn phải dành cả trái tim vào công việc. Ông biết rằng không thể có một thanh kiếm hoàn hảo mà không có sự hy sinh. Để thanh kiếm sắc bén, thép phải trải qua những lần nung nấu, uốn cong và tôi luyện. Nó phải chịu đựng sức nóng, sự va đập, sự mài mòn. Những yếu tố này không thể thiếu trong quá trình tạo ra một món đồ thực sự có giá trị. Và cuối cùng, sau nhiều tháng làm việc vất vả, ông thợ rèn đã hoàn thành thanh kiếm mà người khách yêu cầu. Ông mỉm cười nhìn tác phẩm của mình, nhưng người khách, khi nhận thanh kiếm, lại có vẻ không hài lòng. Thanh kiếm này có vẻ đẹp, nhưng nó không thể chặt đứt được tất cả. Nó cũng sẽ vỡ nếu gặp phải một thứ quá mạnh mẽ, người khách nói. Người thợ rèn trầm tư, rồi nhìn thanh kiếm của mình và nói: thanh kiếm này, dù rất sắc bén, cũng không thể chặt đứt tất cả mọi thứ. Nhưng chính quá trình tôi luyện nó mới là điều quan trọng, chính như cuộc sống vậy. Mỗi lần chúng ta gặp khó khăn, mỗi khi chúng ta chịu đựng, chịu thử thách, thì chúng ta càng trở nên mạnh mẽ hơn.
Thanh kiếm này không phải để chặt đứt mọi thứ, mà là để bảo vệ và thể hiện sự kiên cường của chúng ta. Câu chuyện này chính là bài học về cuộc đời. Mỗi chúng ta đều là một thanh kiếm, và qua mỗi thử thách, chúng ta đều được tôi luyện, trở nên mạnh mẽ và sắc bén hơn. Nhưng không phải lúc nào cuộc sống cũng dễ dàng, và đôi khi, chúng ta cũng phải đối mặt với những thất bại. Điều quan trọng là, thay vì muốn chặt đứt mọi khó khăn, chúng ta hãy học cách đối diện và vượt qua chúng, biết rằng chính quá trình ấy sẽ giúp chúng ta trưởng thành. Vì vậy, hãy nhớ rằng mọi thử thách trong đời không phải là để đánh bại chúng, mà là để tôi luyện bản thân, để chúng ta trở nên mạnh mẽ và kiên cường hơn. Cuộc đời chúng ta, như những câu chuyện tôi vừa chia sẻ, đều chứa đựng những bài học quý giá. Mỗi câu chuyện là một minh chứng cho việc con người phải trải qua thử thách, chịu đựng gian khổ và học cách trưởng thành. Nhưng tôi muốn bạn nhớ rằng, dù có khó khăn đến đâu, bạn vẫn luôn có thể chọn cách nhìn nhận và đối diện với nó một cách tích cực. Trong cuộc sống hiện đại này, có một điều mà chúng ta ít khi nhớ đến, rằng chúng ta không thể kiểm soát tất cả mọi thứ, nhưng chúng ta luôn có thể kiểm soát cách chúng ta phản ứng với những điều xảy ra. Những cuộc thử thách không đến để hủy diệt chúng ta, mà là để giúp chúng ta trưởng thành. Chắc hẳn bạn đã từng nghe câu nói, chỉ có đau đớn mới tạo nên sự trưởng thành. Nhưng đôi khi, đau đớn không phải là một điều xấu. Nó là thứ khiến chúng ta mạnh mẽ hơn, giúp chúng ta hiểu rõ giá trị của cuộc sống. Thay vì chạy trốn hay cố gắng tìm cách tránh né, hãy học cách đối diện với nỗi đau, nhìn nhận nó như một phần của hành trình, để từ đó bạn có thể bước đi vững vàng hơn. Như người thợ rèn trong câu chuyện trước, bạn cũng sẽ phải trải qua những thử thách, những lửa rèn trong cuộc sống. Nhưng đừng quên rằng, chính những thử thách ấy mới tạo ra bạn một con người kiên cường, mạnh mẽ và có thể đối mặt với bất cứ điều gì. Tôi muốn bạn suy ngẫm về những điều mà bạn đang theo đuổi trong cuộc sống. Đôi khi chúng ta quá mải mê chạy theo những mục tiêu vật chất, danh vọng hay địa vị, mà quên mất rằng những thứ ấy chỉ là tạm bợ. Cuối cùng, khi chúng ta nhìn lại, chúng ta mới nhận ra rằng những điều đáng trân trọng nhất chính là những khoảnh khắc bên gia đình, bạn bè và sức khỏe của chính bản thân mình. Cuộc sống này ngắn ngủi, và mỗi khoảnh khắc trôi qua sẽ không thể quay lại. Do đó, đừng chờ đợi đến khi gặp khó khăn hay khi sức khỏe bị suy yếu mới nhận ra rằng điều quý giá nhất chính là sức khỏe và những mối quan hệ thân thiết. Hãy sống trọn vẹn mỗi ngày, trân trọng những gì bạn đang có và đừng để những mục tiêu xa vời làm bạn quên đi giá trị thực sự của cuộc sống. Cuối cùng, tôi muốn nhắc bạn một điều quan trọng, hãy luôn sống với lòng biết ơn. Biết ơn những gì bạn có, biết ơn những thử thách bạn vượt qua, và biết ơn chính bạn vì những nỗ lực không ngừng nghỉ để trở thành một con người tốt đẹp hơn. Vì thế, đừng quên rằng giá trị cuộc sống không nằm ở những gì bạn sở hữu hay những gì bạn có thể đạt được, mà chính là trong cách bạn sống, cách bạn đối diện với thử thách và cách bạn trân trọng những điều nhỏ bé nhưng vô cùng quan trọng. Hãy sống một cuộc đời ý nghĩa từ từng khoảnh khắc hôm nay. Trước khi kết thúc video này, tôi muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn đã dành thời gian để lắng nghe và chia sẻ những suy nghĩ cùng tôi. Hy vọng rằng những câu chuyện và bài học hôm nay sẽ giúp bạn nhìn nhận cuộc sống một cách sâu sắc hơn và thêm trân trọng những giá trị quý báu xung quanh mình. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng quên like video và chia sẻ đến những người thân yêu. Vì biết đâu, một người trong số họ đang cần nghe một lời động viên, một sự thay đổi trong cách nhìn nhận cuộc sống. Hãy đăng ký kênh Sống Vui Mỗi Ngày để không bỏ lỡ những video mới đầy cảm hứng và ý nghĩa giúp bạn sống khỏe mạnh, hạnh phúc và thành công hơn mỗi ngày. Đừng quên nhấn chuông thông báo để bạn luôn là người đầu tiên nhận được những video mới nhất từ kênh. Và nếu bạn có bất kỳ suy nghĩ, câu hỏi hay câu chuyện muốn chia sẻ, hãy để lại comment dưới video này. Chúng ta sẽ cùng nhau tạo nên một cộng đồng mạnh mẽ, luôn biết cách sống vui và sống có ý nghĩa mỗi ngày. Cảm ơn các bạn và chúc bạn có một ngày tuyệt vời.